Hi, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình đã quay trở lại và mình sẽ giới thiệu cho các bạn thêm 3 squishy mới. Đây. Đây. Đầu tiên mình sẽ giới thiệu squishy này. Đây, đầu tiên là squishy bình sữa. Cái này thì không có bự nha, chỉ nhỏ nhỏ vừa vừa thôi. Đây, có chữ milk. Cái này nó hơi bị dính màu một tí ha, bị dính màu một tí ở đây thôi. Ở đây cũng bị một tí nữa, và trên đây không có nha. Rất là đẹp luôn. Mình sẽ bóp thử nha. Khá là chậm tăng. Có mùi trà đào. Rất là slow. Tiếp theo đó chính là cái squishy khoai tây fresh fry. Mình khuyến cáo trước nha, nếu mà video này không tiếp tục được, không giới thiệu hết 3 squishy này thì các bạn hãy đợi trong phần 2 nha. Và mình sẽ giới thiệu squishy này. Đây là squishy khoai tây. Có chữ I love squishy như bao bì đợt trước nha. Thì các bạn ơi, cái này thì mình chỉ nói sơ sơ về thôi chứ mình không có lấy ra. Và nếu như các bạn muốn xem kỹ phần này hơn thì các bạn hãy chờ trong phần 2 nha. Và còn một cái squishy nữa. Squishy đó rất là đặc biệt. Có gì các bạn hãy chờ phần 2 nha. Và video của mình đến đây cũng đã kết thúc rồi. Nếu như các bạn muốn xem video này thêm một lần nữa thì hãy chờ phần 2 nha. Phần 2 sẽ ra ngay thôi. Và bye bye và hẹn gặp lại. I love you. Bye bye.